Xin chào, tôi là Công, kỹ sư tại nhà máy GE Phú Mỹ. Các bạn đã sẵn sàng để cùng tôi khám phá nhà máy GE Phú Mỹ chưa? Let's go! Là một phần của GE Case Power, GE Phú Mỹ chính là trạm bảo hành và sửa chữa đa năng. Chúng tôi sửa chữa và phục hồi các bộ phận của máy tua bin khí. Tua bin khí là một thiết bị quan trọng trong quá trình chuyển hóa nhiên liệu thành điện năng. Khách hàng của chúng tôi là những nhà máy nhiệt điện lớn của Việt Nam, điển hình là các nhà máy điện của EVN như nhà máy điện Phú Mỹ, nhà máy điện Nhân Trạch và rất nhiều khách hàng quốc tế đến từ khắp nơi trên thế giới. Công việc không hề đơn giản và thật tự hào vì 100% nhân viên tại GE Phú Mỹ đều là người Việt. Tại GE Phú Mỹ, chúng tôi không chỉ là những kỹ sư mà còn là những bác sĩ kỹ thuật, và bệnh nhân của chúng tôi là những bộ phận bị hư hỏng hoặc đến thời kỳ bảo dưỡng của các dòng tua bin khí khác nhau. Những ca bệnh nhẹ mất khoảng 20 ngày, nhưng với những ca bệnh nặng sẽ mất khoảng 3 đến 4 tháng để điều trị. Tôi sẽ đưa các bạn đi dạo một vòng nhà máy để tìm hiểu về quy trình khám chữa bệnh của các kỹ sư tại đây. Hiện tôi đang có mặt tại phòng CMM của GE Phú Mỹ. Hãy bắt đầu từ cách chúng tôi đánh giá các bộ phận tua bin khí tại đây. Đầu tiên, khi các bác sĩ tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ sẽ khám bệnh để tìm ra chỗ hỏng và mức độ hỏng hóc. Từ những kết quả đánh giá, chúng tôi sẽ đưa ra những quyết định về cách chữa bệnh và quy trình chữa bệnh. Hãy cùng quan sát cách mà đồng nghiệp của chúng tôi đang sửa chữa những bộ phận của tua bin khí. Sau khi sửa chữa các hư hỏng, chúng tôi sẽ tiến hành phun phủ bằng công nghệ phun phủ tự động tiên tiến. Phun phủ là một trong những công nghệ quan trọng nhất của tua bin khí. Lớp phun phủ cho phép thiết bị có thể vận hành ở nhiệt độ cao, tăng hiệu suất của tua bin khí. Cuối cùng, sau khi xác nhận sản phẩm đã đảm bảo chất lượng, chúng tôi sẽ tiến hành đóng thùng và gửi sản phẩm về lại các nhà máy để bắt đầu hành trình vận hành mới. Bên cạnh việc sửa chữa các bộ phận được đặt hàng tại GE Phú Mỹ, chúng tôi còn chủ động tìm kiếm các cơ hội sản phẩm mới nhằm nâng cao năng lực sửa chữa cũng như mở rộng danh mục sản phẩm của nhà máy. Chúng tôi đội ngũ kỹ sư 5 người cùng với bộ phận sản xuất trong vòng 6 đến 8 tháng có thể hoàn thiện quy trình sản xuất cho 5 đến 6 sản phẩm mới. Cứ như vậy, danh mục những liệu trình chữa bệnh của chúng tôi gia tăng liên tục qua mỗi năm, mở rộng cơ hội tiếp cận đến thị trường toàn cầu. Đối với tôi, hạnh thụ lớn nhất chính là những quy trình sửa chữa được hoàn thiện, mang lại những đơn hàng mới cho nhà máy. Chúng tôi tự hào là những bác sĩ kỹ thuật của GE Phú Mỹ.